Một người đàn ông người Anh có tên là Isaac và cô bạn gái đang trông coi ngôi nhà cho người gì. Bất ngờ, họ đã nghe thấy những điều kỳ lạ này. Bạn cần lưu ý, ngoại trừ họ, không còn ai khác bên trong ngôi nhà này. Alright, so this is like really crazy, man. What that sound? What's going on? Isaac nói, thật lạ, khi camera điện thoại của anh không thể bắt được cái âm thanh đó. Anh ta còn cho biết thêm, ngôi nhà này thuộc quyền sở hữu của hai vợ chồng người dì anh. Và trong khi họ đi công tác, anh và bạn gái đã đến đây để trông nom cũng như chăm sóc cho chú chó đáng yêu này. Nhưng trong khoảng thời gian họ ở đây, đã có những điều kỳ lạ xảy ra mà họ không thể giải thích. Aunt is overseas for the week, and she asked me and my girlfriend to come and take a camera. She's watching us right now. Hey, Auntie. Bên trong ngôi nhà cổ chỉ có những camera an ninh là không lỗi thời được người dì lắp đặt xung quanh nhà. Và mặc dù bà ấy không có ở nhà, nhưng bà vẫn có thể kiểm tra cũng như theo dõi ngôi nhà thông qua chúng. Vào một đêm khuya, khi kiểm tra camera, người dì đã sốc khi vô tình nhìn thấy một điều gì đó rất lạ. Ngay lập tức, bà gửi cảnh quay ấy cho Isaac xem. Nhưng có điều bà không ngờ là Isaac còn sợ hơn cả bà khi anh ấy xem cảnh quay thực tế đó. Lý do khiến anh ta sợ hãi là khi đó trong phòng chỉ có bạn gái anh, nhưng lại có những tiếng động lạ thu hút sự chú ý của cô ấy. Cho đến khi cô ấy đi kiểm tra, đột nhiên cánh cửa phòng khi đó từ từ khép lại. Isaac và bạn gái tin rằng sự việc khiến cánh cửa có thể tự khép lại như thế không phải do gió, bởi nếu là một cơn gió chắc chắn cánh cửa kia không thể nào đóng lại một cách chậm rãi và nhẹ nhàng như vậy. Một phần có hoang mang và sợ hãi, nhưng so với sự kiện rợn người sau đây, sự kiện đó không là gì cả. Vài ngày trôi qua, ngôi nhà không xảy ra điều gì huyền bí nữa, nhưng bước sang ngày thứ tư, hiện tượng lạ bắt đầu xuất hiện trong nhà bếp. Không rõ nguyên nhân vì sao, một cây chổi dựng ngay ngắn trong bếp luôn luôn bị ngã ra sàn không một lý do. Điều đáng ngờ là hiện tượng bí ẩn đó chỉ xảy ra vào ban đêm. Đoán trước điều bất thường có thể xảy ra một lần nữa, nên Isaac đã trực chờ ở đó. Và đúng như dự đoán, điều bí ẩn lại xảy ra với cây chổi ấy.
Giống như những lần trước, cây chổi bây giờ đã nằm dài trên sàn nhà, mặc dù trước đó nó đã được đặt ngay ngắn trong góc tường. Isaac luôn nghĩ rằng cây chổi đã tự nó ngã ra sàn thôi. Anh không hề nghĩ điều đó có liên quan đến siêu nhiên huyền bí. Và anh cũng không nhớ bên trong bếp luôn có một camera an ninh ở đó. Mãi về sau, anh ta mới bắt đầu xem lại những cảnh quay do chiếc camera này ghi lại. Isaac không nói nên lời khi anh nhận ra điều khiến sống lưng anh lạnh buốt này. Rõ ràng là cây chổi đã tự nó ngã ra sàn. Không còn lời giải thích nào có thể hợp lý hơn. Nhưng còn sự xuất hiện và tan biến này, Isaac và bạn gái không thể giải thích được. Một bóng đèn bí ẩn vô cùng kỳ lạ đứng bất động gần cửa sổ, và không lâu sau đó đã dần tan biến vào không khí. Isaac và bạn gái tin rằng bóng đèn bí ẩn có hình dáng rất giống một đứa bé, bởi họ đã vô tình phát hiện ra điều này. So we found something that might explain what happened last night. These tiles are of two children that lived here at some point. This is memorialized, yeah. They memorialized him by putting him on a tile on this fireplace, and I swear this is the kid. Anh ta nói mình tin hai bức ảnh của hai đứa trẻ này được dán lên lò sưởi như là một dạng tưởng nhớ, và bóng đèn bí ẩn này rất có thể là của một trong hai đứa bé kia. Chỉ có điều gia đình người gì và Isaac không thể biết danh tính của hai đứa trẻ đó. Họ chỉ biết rằng hai đứa bé đã từng sống bên trong ngôi nhà này. Ngôi nhà đã tồn tại hơn một thế kỷ, và sau tất cả những gì đã xảy ra, đáng chú ý nhất là sự hiện ra và tan biến này. Họ tin bên trong ngôi nhà cổ này đã bị đeo bám bởi những điều huyền bí. Vài tháng trở lại đây, video quái dị này đã được mọi người bàn luận rất nhiều về một thứ mà họ tin nó thuộc về thế giới siêu nhiên huyền bí. Được biết, video được chia sẻ bởi một thanh niên người Philippines có tên là Azi. Anh cho biết vào một đêm khoảng hơn 10 giờ tối, một trong những camera an ninh trong nhà đã vô tình quay được một thứ rất đáng lo ngại như thế này. 17 seconds. Ayun. Way back natin 17. Tingnan nyo dito. Ayun. Kita nyo. Ulitin natin. Tapos sa time na to, parang lumalakad na lang siya. Tingnan nyo, parang usok. Tapos nawala siya dito. Một thứ gì đó rất giống một làn sương mờ hoặc một làn khói vàng, nhưng nó lại có hình dáng như một người di chuyển nhanh từ trái sang phải và tan biến ngay sau đó. Azi nói rằng sự kiện đáng lo ngại này không chỉ xảy ra một lần, bằng chứng là cảnh quay được ghi lại bên trong phòng khách này. Anh ta nói mình không rõ, nhưng có lẽ thứ đen tối kia đã tác động đến chiếc điện thoại nằm trên ghế sofa, vì khi bóng đèn bí ẩn đến gần chiếc điện thoại đã từ nó sáng lên. Đứng nhìn một lúc, bóng đèn xoay lưng và rời đi. Sau khi hai video của Azi được nhiều người biết đến, đa số họ đều tin đây là những bằng chứng thuyết phục nhất về những thực thể đen tối. Không thể giải thích đây chỉ là làn sương hoặc làn khói thông thường, bởi trên thực tế không có làn sương làn khói nào di chuyển như vậy cả. Đến bây giờ các nhà khoa học vẫn đang tìm hiểu để có cái nhìn chính xác hơn về những sự hiện ra đáng lo ngại tương tự, những thứ chỉ được nhìn thấy thông qua camera bằng mắt thường không thể thấy.
Một đêm nọ Diana xuất đi và người anh trai đã vô cùng bất ngờ khi nhìn thấy bên trong khu sân sau có rất nhiều xe cảnh sát đậu ở đó. What the hell? Here. Look, I was telling you, there was... The light was on. He's not coming out. They're doing a check. Oh, okay. Có vẻ như khi đó cảnh sát đang kiểm tra kỹ lưỡng chiếc xe kéo. Điều đó cho thấy đã có chuyện gì nghiêm trọng xảy ra. Diana cho biết chiếc xe kéo này là của ba cô và hiện tại ông đã cho một người nào đó thuê nó. Nhưng đã hơn một tuần, họ không còn thấy người thuê đó nữa. Và đó cũng chính là lý do cảnh sát ở đây để tiến hành kiểm tra chuyện gì đang xảy ra bên trong chiếc xe. Và họ đã phát hiện ra một điều đáng tiếc là người thuê xe đã qua đời. Nhưng chi tiết quan trọng trong cảnh quay này của Diana không phải là sự ra đi kia. Vì trong khi ghi hình như thế, Diana và anh trai hoàn toàn không biết người thuê xe đã qua đời. Họ chỉ đơn giản ghi lại sự náo động đang diễn ra ở khu sân sau mà lại là cảnh sát. Và khi họ đến gần chiếc xe kéo hơn, Diana đã vô tình bắt trọn một khoảnh khắc kỳ lạ không thể giải thích sau đây. So wait, you said the light wasn't off. Yeah, exactly. And I knew that something was going on. That's a lot of cops. Holy the hell. Oh my god, they're calling. They're coming out. Are they calling something in? They're going back over. What was Tom doing? Is there like an app you can check or something to figure out? Oh, Jesus. Abby's okay. Sorry. Khi đó người anh trai và Diana hoàn toàn không để ý đến cái bóng nhỏ bé này, nên họ không chắc nó đã từng xuất hiện ở đó. Tuy nhiên trong cảnh quay, cái bóng nhỏ bé hiện ra rất rõ, có thể dễ dàng nhìn thấy. Nhưng càng lạ lùng hơn khi nó lại biến mất rất nhanh như thế này. Yeah, exactly. And I knew that something was going on. That's a lot of cops. Bằng một cách bí ẩn nào đó, khi người cảnh sát kia vừa đi qua thì cái bóng đó nó cũng biến mất theo. Vài ngày sau, Diana và ba cô quyết định đi vào trong xe kéo để xem sự việc ra sao. Nhưng sau đó Diana vô cùng hối hận khi đưa ra quyết định đó, bởi đã có những điều kỳ lạ không thể giải thích xảy ra như thế này. Okay. Oh my goodness. Oh, great. Oh my god. Jeez. Oh my god. What was that? Ngay khoảnh khắc Diana dự định bước vào, một con quạ khô quắt không biết từ đâu bất ngờ rơi xuống trước mặt cô. Oh my god. Jeez. Oh my god. Nhưng đó chỉ là sự khởi động cho chuỗi sợ hãi xảy ra về sau khi cô gái theo ba mình vào trong xe. Whoa. Wait a minute. Oh, Jesus.
Wait, did this guy have a kid? What is this? Yeah, this kid died too, like down before, long time ago. Khi nhìn thấy dấu tay trẻ con trên cánh cửa tủ lạnh, Diana cảm thấy lạnh người vì cô mơ hồ nhận ra sự xuất hiện của bóng đèn nhỏ bé đêm hôm trước. Nó có liên quan đến những dấu tay này và rất có thể đó là linh hồn đứa con của người thuê xe. Nhưng sự hiện ra đó muốn nói lên điều gì? Diana không rõ. Một cảnh quay đáng sợ hiện đang được lan truyền rất nhanh trên nền tảng Reddit bởi nó có liên quan đến siêu nhiên huyền bí. Người chia sẻ cảnh quay cho biết vào cuối năm 2020, người chị gái Anh có đến một bệnh viện ở Panama để thăm người quen. Và khi đó chị ta đang ở trong hành lang, bên trong khu chăm sóc đặc biệt, một nơi mà người thân của bệnh nhân chỉ được ở lại duy nhất một người. Nhưng không biết do chị ta tưởng tượng hay thật sự đã có ai đó theo dõi chị ấy, bởi chị ta luôn có cảm giác đó, mặc dù bên trong hành lang khi ấy chỉ có chị ta mà thôi. Không lâu sau đó, người chị đã trợn hết cả người vì mắt cô đã nhìn thấy đang có thứ gì đó ở cuối hành lang. Một thứ gì đó có màu xám giống như phần trán của một cái đầu của ai đó đang lấp ló ở cuối hành lang, nhìn trộm về phía cô gái đang ngồi. Không lưỡng lự, cô ấy đi vào đó kiểm tra. Khi càng đến gần, cô gái dễ dàng nhận thấy không hề có ai. Nhưng bên trong cảnh quay lại xuất hiện một giọng nói yếu ớt không rõ là của ai, nghe rất gần cô khi đó. Đúng hơn đó là tiếng rên rỉ giống như của một đứa bé. Kỳ lạ hơn nữa, khi chị ta thử quay bằng camera trước, điều kỳ lạ không thể giải thích này xảy ra. Một phần tóc của cô khi đó không hiểu vì sao nó cứ phập phồng một cách khó hiểu như vậy. Với những người xem thì đó có thể là do một cơn gió nhẹ thổi qua, nhưng người chị gái khẳng định chắc nịch bên trong hành lang không hề có gió và nhắc lại sự hiện ra kỳ bí ở phía xa xa này. Một lần nữa, cái thứ có màu xám quái dị kia lại xuất hiện lấp ló ở phía xa xa cuối hành lang, giống như nó đang cố giữ một khoảng cách nhất định với người chị gái. Người chia sẻ cảnh quay nói, anh đã xem đi xem lại rất nhiều lần những cảnh quay này và nhận ra nhiều điều đáng sợ bên trong. Nhưng còn người chị gái anh lại không nhận thấy được tất cả. Chỉ sau khi anh chỉ ra, người chị đã sốc và nhận ra mình đã bị theo dõi suốt đêm hôm đó bởi một thứ mà mắt thường khó có thể thấy được. Những cảnh quay được ghi lại bởi các camera an ninh bên trong một phòng gym này hiện đang được lan truyền rất nhanh chóng trên các trang mạng xã hội. Lúc bấy giờ trên camera là một người huấn luyện viên, hay còn được gọi là PT, đang có những cử chỉ giống như anh ta đang nói chuyện với một ai đó mà camera không thể lấy nét được họ vậy. Khi nhìn thấy cảnh tượng lạ, người bảo vệ đã gọi anh ấy lên và hỏi anh đang nói chuyện với ai. Người huấn luyện viên trả lời rằng có một vị khách lạ đến hỏi anh cách đăng ký để có thể tập ở đây, và anh đã hướng dẫn chi tiết cho người đó. Khi vừa nghe xong câu trả lời, người bảo vệ liền cho anh ta xem lại cảnh quay từ camera an ninh ở đó.
phản ứng của anh ta cũng đủ cho bạn thấy đó không phải là một trò đùa. Người huấn luyện viên đã sợ đến mức tay anh ta không cầm vững được chai nước để uống, bởi rõ ràng anh đang đứng nói chuyện một mình, không khác gì một người có vấn đề về thần kinh. Nhưng với những người hoài nghi, họ tin đó chỉ là một trò đùa để tăng tương tác và có được sự nổi tiếng, bởi trước đó họ đã được xem qua những cảnh quay tương tự ghi lại những cuộc trò chuyện một mình giống như thế. Nhưng không lâu sau đó, chính những người không tin kia cũng phải đặt lại vấn đề khi họ xem được cảnh quay tiếp theo này. Vào một đêm khuya, khi mọi hoạt động trong phòng gym đã dừng hẳn, một trong những camera ở đây đã quay lại một cảnh tượng kỳ lạ này. Khi đó xuất hiện một thứ gì đó giống như một làn sương hoặc làn khói dày từ trên trần nhà đang lả đả bay xuống. Nhiều người xem không dám khẳng định đó là gì, nhưng họ chắc chắn nó không phải là một hiện tượng được tạo ra từ tự nhiên. Vì nếu đó là một làn khói hoặc sương mù, chắc chắn nó không di chuyển và quyện thành một hình dạng kỳ quái như thế, và nhắc là di chuyển theo hướng đi xuống như vậy được. Nhưng để giải thích thứ bí ẩn đang bay đó là gì thì họ không thể. Vậy theo bạn, sự kiện này và hình thù kỳ quái này chúng có liên quan gì đến nhau không? Bạn đoán thử xem. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.